Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ tới bạn một cái cách đơn giản để chúng ta có thể sửa chữa được một cái đầu Android Box. Nó bị cái tình trạng là bị treo logo các bạn ạ, hoặc là nó bị treo nguồn. Thì những cái lỗi này nó sẽ bị liên quan tới phần mềm nha các bạn. Bây giờ mình sẽ cắm nguồn vào cho các bạn thấy. Sau khi mình cắm nguồn xong thì đèn nguồn ở đây chỉ báo màu đỏ và không chuyển sang màu xanh. Nếu một chiếc đầu Android Box bình thường mà nó hoạt động thì nó sẽ báo đèn màu xanh ở trước màn hình này. Nhưng mà cái đầu Android Box này nó bị lỗi rồi nha các bạn. Nên nó chỉ báo đèn nguồn thôi. Đấy. Mình bật công tắc tắt bật thì nó cũng bị cái tình trạng như thế. Mình cắm dây cáp màn hình vào thì nó không hiển thị gì cả nha các bạn. Chỉ báo đèn đỏ như thế này thôi. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mình sẽ nạp thử phần mềm cho cái đầu Android Box này xem nó có hoạt động hay không nha các bạn. Để nạp phần mềm thì các bạn sẽ kiếm và mua cho mình một cái loại dây USB 2 đầu như thế này. Đó. Và các bạn sẽ chú ý ở đây một chút. Sau khi các bạn đã có dây USB ở phía sau đầu Android Box này, mình sẽ chỉ cho các bạn cái cổng để chúng ta cắm để nạp phần mềm. Trước tiên thì các bạn sẽ quan sát thấy ở phía sau đầu Android Box thì người ta thiết kế cho bạn một cái nút Reset, tức là khôi phục. Nó sẽ nằm ở giữa cái USB 1 và cái USB 2. Tùy theo loại đầu thì người ta sẽ thiết kế như các bạn. Thì các bạn sẽ cắm vào cái cổng USB 2 gần cổng LAN nhất nha các bạn. Sau đó là các bạn ở trên máy tính các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 3 cái thư mục. Thư mục thứ nhất đó chính là cái phần mềm để nạp. Cái thứ hai là driver. Cái thứ ba là file ROM để nạp. Các bạn sẽ tải và cài đặt cái file driver để trước. Sau đó là các bạn sẽ mở cái phần mềm nạp chương trình này lên nhé. Sau khi mở phần mềm lên thì các bạn sẽ cắm một đầu dây USB vào máy tính trước. Đầu còn lại thì các bạn sẽ cắm vào cái đầu Android Box này. Trước khi cắm thì các bạn sẽ lấy một cái que tăm và các bạn sẽ chọc vào cái nỗ reset. Các bạn giữ. Sau đó là các bạn sẽ cắm cái jack USB còn lại vào cái đầu Android Box này vào. Các bạn nhớ là giữ nút reset rồi cắm jack USB nhé. Sau khi các bạn giữ và cắm jack USB xong thì máy tính của chúng ta sẽ nhận. Sau khi phần mềm nó nhận thì nó sẽ hiển thị cái phần như thế này là nó đã nhận đầu Android Box rồi nha các bạn. Các bạn sẽ chọn cái thư mục này xem để xem nó đã nhận hay chưa nhá. Khi nó báo màu xanh như thế này là đã nhận được phần mềm đầu Android Box rồi nhá. Các bạn sẽ chọn phần firmware và các bạn sẽ đến cái thư mục mà chúng ta để ROM nhé. Mình để ROM ở trong cái thư mục này và mình sẽ mở lên và chọn cái ROM để nạp. Đây nha các bạn. Cái ROM của cái đầu này là 3128 nha các bạn. Sau khi bạn chọn ROM xong thì các bạn sẽ chọn Update. Các bạn sẽ chờ một chút, cái phần mềm này nó sẽ tự động nó nạp cho cái đầu Android Box này. Đó. Sau khi nó nạp được thì nó sẽ hiển thị cái chỗ download phần trăm của firmware bên dưới này đây các bạn. Và các bạn sẽ chờ tới nó nạp tới mức độ 100% nha các bạn. Rồi sau khi mà nó đã nạp xong thì nó sẽ báo ở đây là đã nạp thành công 100%. Đó các bạn. Thì mình sẽ quay lại với cái đầu Android Box cho các bạn xem. Sau khi nạp phần mềm thành công thì cái đầu Android Box này sẽ tự động khởi động lại và sẽ báo đèn nguồn màu xanh cho chúng ta biết là cái đầu này đã hoạt động bình thường. Và cái cổng LAN này cũng báo đèn màu xanh lá cây nha các bạn. Đó, như vậy là đã hoàn thành rồi nhá. Bây giờ thì mình sẽ rút cái dây USB này ra. Và mình sẽ mang cái đầu Android Box này và mình cắm nguồn và kết nối dây màn hình tới TV hoặc là màn hình hiển thị nhá. Để cho chúng ta xem là có hoạt động bình thường hay không nhé. Đây là cái đầu Android Box. Sau khi mình nạp phần mềm xong đây các bạn. Các bạn có thể quan sát thấy đây là cái dây của cổng HDMI. Mình cắm từ cái đầu Android Box này tới cái màn hình này. Đó. Đây là cái giao diện của cái phần mềm sau khi mình đã nạp xong nha các bạn. Nó đã có thể hoạt động được bình thường rồi nha các bạn. Đó. Cái đầu Android Box này thì thông thường nó rất là hay bị lỗi phần mềm nha các bạn. Nó hay bị lỗi cái bệnh là treo logo này.
hoặc là không xem được YouTube do phiên bản quá thấp, thì mình đã nạp lại chương trình và phần mềm cho cái đầu Android Box này thì nó đã hoạt động được rất là tốt rồi nha các bạn. Các bạn cần cái phần mềm nạp và chương trình nạp thì các bạn có thể liên hệ với mình theo đường dẫn ở trong mô tả video nhé. Mình hy vọng video này sẽ hữu ích cho bạn trong cuộc sống khi các bạn đang gặp khó khăn. Các bạn thấy hay thì like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Bye bye.